động. Sorry, just I know that some people need to stay. Mà mọi người đã tham gia vào hoạt động và tôi hy vọng là không có ai cảm thấy bị đối đầu và quá bị khó chịu. Dạ thì đầu tiên hết là chỉ có một cái thông báo nhỏ thôi, là tại vì cái số lượng đăng ký nó cũng là đầy đủ và cái số ghế ở hội trường ở đây thì không có đủ cho bọn mình, nên là một số cái thành viên mà lá có nhận sau này thì lá có thông tin là mình sẽ chịu khó ngồi dưới đất, nên là mọi người cũng thông cảm là sẽ có một số thành viên phải ngồi dưới đất nha. Yeah. So, once again, thank you for so many people coming today. Cảm ơn mọi người, rất là nhiều người đến dự ngày hôm nay. It's really lovely to see some familiar faces from my work in Vietnam. So, thank you for coming and returning. Và tôi rất là vui khi mà thấy những gương mặt thân quen, và những cái lần mà tôi đến Việt Nam tôi làm việc, tôi thấy là các bạn. Cảm ơn các bạn đã đến đây. And I hope we continue to always discover new things. I could give this a talk about this every year, and it would always be different. Tôi hy vọng là chúng ta có thể tìm một cái gì đó mới mẻ trong cái chủ đề này, và tôi có thể nói về cái chủ đề này mỗi năm một lần, nhưng mà mỗi một lần nó đều khác hết. So the essence of this work, apart from having some fun and experience, it's really about understanding the fourfold human being. Trong cái việc mà chúng ta trải nghiệm hồi nãy, ngoài cái việc chúng ta có niềm vui, chúng ta hào hứng ra đó, thì cái trọng tâm của nó là chúng ta hiểu thêm về 4 cái nguyên tố lớn hơn hả? Ok. Say louder. Oh, okay. For myself. Okay. So when we look at the fourfold human being, this is a beautiful and rich and complex picture. It's never 1, 2, 3, 4 and simple. Khi chúng ta nói về con người bốn thể thì nó là một cái bức tranh rất là phức tạp, chứ nó không có đơn giản là 1, 2, 3, 4. Today, in this morning, I'm going to refer to the adult. Sáng ngày hôm nay the temperament. Thì tôi sẽ đưa ví dụ là người lớn. In the middle of the day, after we have our little tea break, we will come back and look specifically at children and how we work with children with the temperaments. Và cái chủ đề này khi mà chúng ta đã chơi xong rồi chúng ta quay trở lại thì cô sẽ dùng cái chủ đề này và mình sẽ nhìn vào trẻ em, chúng ta sẽ nhìn kỹ càng hơn về trẻ em. In the afternoon, we're going to look at a really important question relating to sex and gender in our teaching in the Waldorf schools. Và chiều ngày hôm nay chúng tôi sẽ bắt đầu nói về một cái chủ đề rất là quan trọng ở trong trường Waldorf, là dạy về giới tính và dạy về tính dục. And at the end we have a lot of questions. Và cuối cùng ngày hôm nay thì một danh sách câu hỏi dài đằng đẵng đã được gửi đến cô. But I hope during the course of the day, many of those questions will already be answered for you. Nhưng mà tôi hy vọng là trong suốt cái bài giảng ngày hôm nay những câu hỏi đó nó sẽ tan biến, bởi vì các bạn đã hiểu rồi. Okay. So the fourfold human being. Con người bốn thể. To understand the fourfold human being, we have to look past where we are now in our Earth evolution, and we have to go back in time. Để chúng ta có thể hiểu được con người bốn thể thì chúng ta phải nhìn về quá khứ, trong cái sự phát triển và tiến hóa về tâm thức của nhân loại. We have to go back to a mythological time. Và chúng ta sẽ quay về cái thời đại mà chúng ta gọi là huyền thoại. And in all civilizations, there's always this beautiful pictures, mythological pictures of the origins of the human being. Trong rất là nhiều cái nền huyền thoại khác nhau, những câu chuyện về huyền thoại ở đâu cũng có cái câu chuyện là nguồn gốc của con người xuất phát từ đâu. And Rudolf Steiner gives us some wonderful pictures of how did the human being first begin, to what were their origins, how did they come from the world of the cosmos
into the form of a human being who Rudolf was Steiner. independent of the cosmos. Rudolf Steiner đưa một cái bức tranh rất là tuyệt vời khi mà ông ấy mô tả về nguồn gốc của con người, cái cách mà con người đã tách ra khỏi vũ trụ này, tách ra khỏi cái lực của vũ trụ và trở thành một cái sinh linh, một cái con người độc lập là như thế nào. So this is a helpful place to start, because if we start at just where we are now and looking around, we won't be able to understand all the secrets that are hidden inside the human being. Đây là cái cách tuyệt vời để chúng ta có thể bắt đầu cái bài giảng ngày hôm nay. Bởi vì nếu mà chúng ta chỉ bắt đầu với cái thời điểm hiện tại, với cái cách mà chúng ta đang là đó, thì có nhiều những cái bí ẩn ở trong cái con người bốn thể mà chúng ta không có giải thích được. So when a teacher works with the children with these mythological pictures of creation, this is a really important understanding that they have in their backspace, in their background. Và khi mà một người giáo viên mà dạy cho trẻ về những cái câu chuyện huyền thoại, những câu chuyện về nguồn gốc của con người, câu chuyện sáng thế, thì rất là quan trọng để người giáo viên có một cái bức tranh đằng sau, là thông qua cái lời kể của mình, cái ý nghĩa thật sự của nó là cái gì. So we start with the very first beginning. How did human beings first begin to have a body? Và chúng ta sẽ quay ngược về quá khứ đến cái thời điểm đầu tiên, làm cái cách nào mà con người đã có cái cơ thể vật lý của mình. And Rudolf Steiner gives the picture of these great spiritual beings who sacrificed through love an element of their own being to create the initial warmth. Just a little bit, through love and warmth, they created warmth outside themselves. And this warmth would become the seed of the human physical body. Rudolf Steiner mô tả một cái hình ảnh rằng là từ rất là xa xưa về trước có những cái thực thể tinh thần rất là to lớn và vĩ đại. Thông qua cái tình thương và cái hơi ấm của họ dành cho nhân loại, họ đã hy sinh một cái thành phần ở trong cái bản thân của họ, trong cái sinh linh của họ, để mà họ tạo ra một cái vòng hơi ấm bao xung quanh họ. Và cái vòng hơi ấm đó nó chính là cái hạt giống mà sau này trở thành cái cơ thể vật lý của con người. So this warmth is something which we can sense is still within us. This is an essential element of what the human being is. When we die, we're cold. When we're born into warmth. We leave the warmth of our mother, and then our blood activates, our breathing activates, and the warmth goes into the baby, and the baby goes from blue to purple to red and full of warmth. Và chúng ta hãy nghĩ mà xem là hơi ấm nó vẫn là cái trọng tâm của con người cho đến ngày hôm nay. Khi mà chúng ta còn sinh sống thì hơi ấm nó vẫn có trong cơ thể của mình. Khi chúng ta chết đi thì cái cơ thể của chúng ta bắt đầu trở nên lạnh hơn. Và khi mà chúng ta rời khỏi cái tử cung của người mẹ đó, thì ngay lập tức là cái trái tim của chúng ta, rồi cái hơi thở, cái phổi bắt đầu hoạt động và đưa máu luân chuyển khắp cơ thể. Thì một cái em bé sẽ bắt đầu là đầu tiên là xanh xao, rồi tím dần, rồi bắt đầu là hồng hào đỏ. Cái người em bé sơ sinh đó là cái hơi ấm nó được luân chuyển và đi khắp cả cái cơ thể của em bé. And we could make a robot out of cold plastic and circuits and all kinds of materials. It might have the form of a human being, but it wouldn't have the warmth of a human being. Chúng ta có thể tạo ra một cái con robot mà được làm từ những cái chi tiết cơ học, rồi những cái mạch điện, tất cả mọi thứ như vậy, nhưng nó sẽ không bao giờ có được cái hơi ấm giống như là cái hơi ấm của con người. So the first thing we do is we have really deep reverence for what has been given as a sacrifice from the higher beings to create the beginnings of the human being as a warmth being. Cho nên cái cảm giác đầu tiên mà chúng ta cần phải có đó là cái cảm giác tôn kính và kính trọng những cái gì mà những cái thực thể tâm linh cao hơn đã hy sinh để cho chúng ta cái hơi ấm ngày hôm nay. And for those people who are interested, there is
an essential book by Rudolf Steiner that discusses this and many other things. It's called Occult Science. Thì dành cho những bạn mà có cái sự quan tâm á, thì cái cuốn sách là Occult Science của Rudolf Steiner có nói về cái chủ đề này và nói về những cái vấn đề khác mà nó thuộc về huyền bí, về con người. Thì cuốn sách này ở Việt Nam đã dịch ra rồi, có tên là Khoa học huyền bí, dịch ra được 3 chương đầu tiên. So if we look here, we have the element of fire. The ether is warmth. Chúng ta hãy nhìn vào cái dòng đầu tiên trên đây là lửa. Lửa nó mang cái sức của một cái lực mà mình gọi là ether, có thể dịch ra là dĩ thái hoặc là dịch ra là hơi ấm, dịch ra là sức sống. Thì cái lực khí này, cái dĩ thái này nó mang cái hơi ấm của lửa. The ether is so fine we cannot perceive it through our direct senses. Cái chất ether này, cái chất dĩ thái này nó mịn đến mức mà chúng ta không thể nào mà cảm nhận được thông qua cái giác quan vật lý của mình. It's the spiritual element behind the element. Behind the physical element. Nó là cái lực tâm linh đứng đằng sau tất cả các nguyên tố. And we connect this fire and warmth. In the past, this is referred to as old Saturn development of the physical body. Chúng ta kết nối cái lửa và cái hơi ấm này đến một cái giai đoạn ở trong cái lịch sử tiến hóa của nhân loại. Giai đoạn này được gọi là giai đoạn sau thổ cổ, khi mà con người được nhận lấy cái cơ thể vật lý của mình. So active within our physical body, there is another invisible body which is referred to as the life body or the etheric body. Thì ở trong cái cơ thể vật lý của chúng ta đó, ngoài cái cơ thể vật lý đó ra, chúng ta còn một cái dạng cơ thể khác. Cái dạng cơ thể này được gọi là cơ thể sức sống, cơ thể etheric hay là cơ thể dĩ thái, là cùng một từ một. Which is related to the air and the light. Nó được liên kết với ánh sáng và không khí. We get a picture of the etheric body when we look at the realm of the plants. Within the realm of the plants, there are life forces that create the possibility of growth, and then after growth comes a new cycle. So this cycle of growth and the patterns of growth. Chúng ta có thể nhìn lấy cái chất liệu này, cái cơ thể sức sống này ở trong cái thế giới thực vật. Khi chúng ta nhìn vào thế giới thực vật, chúng ta thấy rằng là có một cái nguồn lực của sự sống đứng đằng sau cái thực vật đó, khiến cho cái thực vật này có thể sinh trưởng và phát triển. Và khi mình sinh trưởng phát triển xong rồi thì nó lại đơm hoa kết trái và cho một cái chu kỳ phát triển kế tiếp cho cái thế hệ kế tiếp. Thì cái chu kỳ đó, cái sự phát triển đó và cả cái quy luật phát triển nó được nằm ở trong cái cơ thể sức sống. And we can say that this light ether is something which nourishes us the way it nourishes the plant. Và chúng ta có thể nói rằng là cái cơ thể sức sống mang ánh sáng này nó nuôi dưỡng cơ thể chúng ta, cũng giống như cái cách mà nó nuôi dưỡng một cái thực vật vậy. And this is the power of our life body. Và đó chính là cái nguồn sức mạnh cho cái cơ thể sức sống của mình. Which is so strong in the child, and then as we get older, it is still active, but then it has to meet the decline in our physical body. Và cái sức sống này nó rất là mạnh mẽ trong một cái em bé nhỏ tuổi. Khi chúng ta lớn lên và chúng ta già đi thì cái sức sống này nó vẫn mạnh như thường, nhưng mà nó phải đối diện với một cái hiện tượng thực tế là cái sự lụi tàn của cơ thể vật lý của chúng ta. I think we can get a picture of the warmth body becoming more old and harder to work with as we age. Và chúng ta có thể hình dung thế này là cái cơ thể vật lý mà ấm áp của chúng ta đó
khi mà càng ngày về già nó trở nên lạnh và nó càng cứng dần dần và khó để có thể làm việc với cái cơ thể đó nữa. So when women go through menopause, suddenly there's this weird thing that happens in your warmth body. Oh, hot and so hot, and then feeling uncomfortable, and you feel there's this change. So the warmth pattern begins to degrade as we get older. Ví dụ như là phụ nữ mà qua cái tuổi mãn kinh xong rồi á, thì bắt đầu là cái cơ thể nó có nhiều cái dấu hiệu lạ, mà nhiều cái triệu chứng mà trước đó mình không có, tức là cái cơ thể ấm áp này á, nó bắt đầu nó lạnh. And we want to look after we want to look after our older people, keep them warm and keep them healthy, and make sure that they're having warm drinks, warm clothes, just like when they're little. They have to have warm milk and blankets and a little hat to protect them. So both sides we need this protection, and we can really feel warmth body and physical body are a reality. Cho nên là chúng ta phải chăm sóc người lớn tuổi, chúng ta phải giữ cái ấm áp cho họ, quấn khăn nè, rồi mang tất nè, rồi cho họ những cái thức uống nóng, cũng giống như là cái cách mà chúng ta bảo vệ cái hơi ấm ở trẻ con vậy. Trẻ con sinh ra đời thì cần một dòng sữa nóng, cần cái sự ấm áp như vậy để chúng ta có thể làm bảo vệ và làm việc với nó. We call this period the old sun. Và chúng ta gọi cái giai đoạn mà chúng ta nhận lấy cái etheric này nè, được gọi là giai đoạn mặt trời cổ. And once again, the spiritual beings gave this light to the human being as a gift. Một lần nữa, cái thế giới tinh thần á, những cái thực thể tâm linh cao hơn á, đã hy sinh cái phần ánh sáng của mình và ban tặng cho nhân loại. And the Elohim said, "Let there be light," and there was light. Và các Elohim, tức là các đấng sáng tạo ở trong kinh Cựu Ước á, nói rằng là hãy cho có ánh sáng, và ngay lập tức đã có ánh sáng. Cái câu đó là nói về cái sự thật là các thực thể tinh thần cao hơn đã cho cái ánh sáng cho nhân loại. Now let's look at this one, which is so interesting because I feel this is something that we're so close to in Vietnam. This element of water and tone. Bây giờ chúng ta sẽ nói đến cái yếu tố thứ ba nha. Cái yếu tố mà tôi nghĩ là rất là thân thuộc với người Việt Nam của chúng ta, đó chính là nước và thanh điệu. So the element is water, the physical element, but the ether is this cosmic tone. Và cái yếu tố vật lý á, nó chính là cái nước, nhưng mà cái yếu tố của tâm linh á, nó chính là cái thanh điệu. And we can get a picture of it when we look at geometry and pattern. We feel that there is number and form and relationship in the universe. Và chúng ta có thể nhìn thấy cái yếu tố này ở trong hình học. Khi mà chúng ta thấy rằng hình học hoặc là toán học, số học á, thấy rằng là có những cái quy tắc, những cái quy luật, những cái con số, những cái tỷ lệ mà thể hiện được cái tính quy luật, cái tính pattern này. And when this tone was given to the human being, the warmth and the light, and then the tone, the human being became more sensitive and more able to connect with the cosmos outside. Khi mà cái thanh âm này được ban cho con người á, con người lúc đó đã có được cái lửa và cái ánh sáng, cái hơi ấm ở bên trong mình, thì khi đó nó làm cho con người có một cái tính nhạy cảm hơn. Con người ở bên trong bắt đầu có thể cảm nhận và kết nối ngược lại với thế giới bên ngoài của mình, thế giới tâm linh bên ngoài. And also they developed an inner listening within themselves. Và lúc đó nhân loại phát triển được khả năng lắng nghe được nội tâm của mình. So we can talk about this water element, tone, ether, astral body. The astral body of our feelings, our emotions, our sensations. Chúng ta có thể nói rằng á, là nguyên tố nước, rồi cái yếu tố thanh âm mà thuộc về cái chất dĩ thái á, thì nó nằm ở trong cái cơ thể astral của con người, tạm dịch là cơ thể tình cảm.
cái cơ thể mà con người bắt đầu cảm nhận được cái sự thích và ghét, muốn, ham muốn. And this period was called the Old Moon. Và cái thời điểm đó con người mình nhận được cái cơ thể đó được gọi là thời mặt trăng cổ. Now we come to where we are now. Và bây giờ chúng ta đến thời đại hiện tại nha. We say now, before this time we didn't have a mineral element in the human being. The earth had to become condensed and hardened so that the human physical form could now have a mineral presence. Thì chúng ta nói rằng là trước cái thời đại mà trái đất đó, tức là thời hiện tại của chúng ta đó, thì con người không có một cái hình dạng mà cứng chắc như bây giờ. Con người không có cái yếu tố về khoáng vật để mà cho cái cơ thể của mình cứng chắc. Thì khi mà đến thời trái đất á, thì trái đất phải bắt đầu cứng lại và khô lại để cho cái cơ thể con người bắt đầu có cái hình dạng như chúng ta nhìn thấy ngày hôm nay. And this ether that relates to the earth and mineral element is the life ether. Và cái dĩ thái mà liên quan đến cái trái đất này á, đó chính là cái sức sống. And because we are on the earth, we also have this polarity. We are physically and minerally present, but we have this behind our physical nature. There is a cosmic life that activates everything that we are. Và khi chúng ta có mặt ở trên trái đất này, chúng ta đối mặt với hai cái sự khác biệt nhau hoàn toàn, hai cái cực đoan, hai cái thái cực khác nhau hoàn toàn. Thứ nhất, thái cực đầu tiên á, là chúng ta có cái cơ thể vật lý này, chúng ta có khoáng chất, chúng ta được tạo nên từ đất đá và chúng ta có mặt ở trên cái trái đất này một cách vật lý. Nhưng mà đằng sau đó chúng ta có được cái nguồn lực tinh thần và tâm linh đổ vào trong người của chúng ta và làm việc sau cái cơ thể vật lý này. Sorry, is that too long? No, that's okay. Okay. And now we have this I am, this human being who is able to have an independent spiritual consciousness, the I am or the ego. Bây giờ chúng ta có một cái từ mà mình gọi là tôi là ai, tôi biết tôi là ai. Đó gọi là cái tôi, là ta có một cái nguồn lực độc lập về tinh thần và tâm linh ở bên trong mình. Chúng ta biết là chúng ta là một cái thực thể riêng biệt. So with the astral body, we share this astral body with the animal world. The animals also have all kinds of feelings and impulses and desires and senses, unlike a plant. Nếu mà nói về cái cơ thể astral này là cơ thể tình cảm á, thì chúng ta cũng có cơ thể tình cảm tương tự như là cơ thể tình cảm của động vật. Động vật cũng có giống như chúng ta, bởi vì động vật nó cũng có những khao khát, những cái ham muốn, những cái bản năng, những cái tiếng gọi về mặt hoang dã của nó, thì con người mình cũng có những cái phần đó ở trong. An animal at birth is not that different to an animal a few years later, an adult animal. There is not a huge difference. They can already stand when they're born. For instance, a deer can stand, and then they quickly learn to be like a grown-up deer. Một con vật mới sinh ra nó cũng không khác biệt quá lắm với một con vật mà một vài tháng sau đó. Bởi vì một con vật sinh ra đó là nó đã có cái khả năng giống như một con vật trưởng thành rồi. Ví dụ như là con nai khi mới vừa sinh ra một vài chút xíu phút sau đó, là nó có thể đứng lên được và đi được rồi. Không giống như con người của mình. But for a human being, this process of being able to awaken their I am and truly know who is their self, how does my self relate to the world and to the other selves, this takes so long, such a long process. Con người á, để mà con người, cái người đó, cái cá nhân đó biết được rằng là tôi là ai, tôi có mối quan hệ gì tới với những người khác, tôi là ai trong cuộc đời này,
vị trí của tôi là như thế nào và tôi thực sự hiểu rõ tôi á, thì cái quá trình mà đạt đến cái sự hiểu rõ đó nó rất là dài. Really takes our whole life to Cả đời develop mình. this. Thì mình mới có thể học được. Okay, so that was the background. Now let's go to the temperaments. Nó là nền tảng nha. Bây giờ mình quay đến chủ đề chính của mình là tính khí. So first of all, when we work with the temperaments, we don't go, we are very respectful and thankful for what destiny has given us. Trước hết á, khi chúng ta nói về tính khí á, chúng ta phải biết rằng là chúng ta biết ơn bởi vì chúng ta đã nhận được cái tính khí cá nhân của mình. And we're very respectful and thankful for all the people that we work with and that we live with and what destiny has given them. Và tương tự như vậy, chúng ta cũng biết ơn và chúng ta cũng trân trọng những cái con người khác, những cái cá thể khác khi mà định mệnh của họ đã cho họ một cái con đường khác với mình, một cái tính khí khác với mình. But before we can be thankful, we have to actually be conscious. So what are the differences between human beings? Why am I different to somebody else? Nhưng mà trước khi chúng ta thương được một người, chúng ta phải hiểu được chúng ta hiểu được là tại sao mà người khác với người. And of course, one of the things we don't do is ever attach a label or a stereotype to a human being and say, they're a choleric. That's why no one can get on with them. Đầu tiên á, là chúng ta phải biết rằng chúng ta không có dán nhãn, chúng ta không có định kiến với cái kiến thức này với một người nào đó, hay mình biết mình học xong rồi mình nói là cái thầy này là tính lửa cho nên là không ai ưa thầy này hết. But when it comes to ourselves, we can be hard. Yeah. Nhưng mà khi mà nói về bản thân của mình á, thì mình rất là gắt gỏng với mình cũng được nữa, mình khó với mình được. It's not our task to tell somebody that they have to change, but it is our task to tell ourselves how we have to change. Cái việc mà mình nói người khác phải thay đổi thế nào á, đó không phải là việc của mình. Nhưng cái việc mà mình nói mình phải thay đổi thế nào á, thì đó chính thị là việc của mình. So this is the path of self-knowledge that the temperaments help us to understand. Cho nên là cái nhận thức về bản thân á, nó là một cái món quà khi mà chúng ta học về bút tính khí. First of all, though, we have to be positive, as I said, positive and thankful for who we are and how we work. Đầu tiên cô nói rồi ha, chúng ta phải rất là biết ơn để là con người chúng ta là ai trước cái đã. We need to be truthful Và with thành thật với chính bản thân mình. A lot of people can't recognize their temperament because they don't want to look at the truth about themselves. Có nhiều người không có nhìn nhận được cái tính khí của mình bởi vì không có nhìn nhận được sự thật về bản thân mình. I remember when I was 21 and I first came to work at a Steiner school, and I was just learning everything, understanding Steiner, and I remember that what I found was so helpful when I came to this place were people looked at me and they said, Liz, we'd like to know who you are. Who are you? Tôi nhớ là rất là nhiều năm về trước, khi mà tôi 21 tuổi á, tôi đến với cái trường Steiner đầu tiên tôi làm việc á, thì tôi rất là thích cái môi trường đó, bởi vì á là chỉ trong cái môi trường đó có những người thật sự đến với tôi và thật sự đặt câu hỏi rằng là Liz, tôi rất là muốn biết bạn thật sự là ai. Chúng tôi có một cái hứng thú như vậy. And this was the best thing, because usually people just tell you who you are. Đó là cái điều rất là tuyệt vời để cho một người nào đó mà hỏi mình là bạn thật sự là ai, bởi vì thường đó là họ sẽ dán nhãn và họ nói rằng là bạn là thế này, bạn là thế kia. And I remember thinking, this is so good, because this is I'm 21 and I want to know who I am, and there are other people who want to know who I am too. That's the best thing.
Lúc đó tôi nghĩ rằng á là ô cái điều này thật là tuyệt vời, bởi vì tôi mới chỉ có 21 tuổi thôi, tôi rất là muốn biết chính bản thân của tôi là ai, mà cũng có những người khác cũng muốn biết tôi là ai nữa, thật là tuyệt vời. So this is a real gift that we can give each other. As colleagues and just socially, we carry this, oh, who are you? Và đó là một cái món quà mà chúng ta có thể mang tặng cho đồng nghiệp của mình. Chúng ta tặng họ bằng cách là chúng ta hỏi và có một cái sự hứng thú rằng là bạn thật sự là ai. And I remember I'd been reading my book about the 4 temperaments, and I thought, oh, I think I'm sanguine. Lúc đó đó là tôi đọc cuốn sách về 4 tính khí. Tôi đọc xong rồi tôi nói rằng mình nghĩ mình là tính khí, tính không khí. Sanguine's the best. You love people and they love you, and you love life, and you're optimistic. Bởi vì tính khí là cái tính tuyệt vời nhất. Mình thích mọi người mà mọi người cũng thích mình. Mọi người rất là lạc quan và tích cực. But the teachers, they talked to me and they said, Liz, we think you're phlegmatic. Nhưng mà mấy người khác á, mấy người đồng nghiệp khác á, mấy thầy cô á nói rằng là Liz, nhưng mà tôi nghĩ là em là tính nước. And I went, no. I really didn't want to be phlegmatic. Because the way when you think of phlegmatic, you're sort of watery and slow and a little bit, not that switched on. Và tính nước đó là rất là trôi nổi trên cuộc đời này. Tính nước nó hơi kém nhanh nhạy một tí. But the danger, of course, is when there are stereotypes that you make. And then over the years, I am so thankful that I have got this temperament. Yeah. Nhưng mà đó là cái nhãn mà mình có thể tự dán cho chính bản thân mình luôn. Nhưng mà sau nhiều năm á, thì tôi bắt đầu cảm thấy biết ơn bởi vì tôi là tính nước. Because I mean, like the thing with the phlegmatic, you just keep going. You just don't stop. You're like a river. You don't fly off. You don't burn and then die. You don't hold on to things too much. You keep going. You keep going. Mà tính nước á, nó có một cái này là nó có cái sự bền bỉ. Theo kiểu là cái nước nó cứ trôi, thì cứ làm tiếp. Nó có một cái sự lặp đi lặp lại á. Và tôi rất là thích cái đó. Nó không phải là như là tính khí là bốc lên là bay luôn, hay là tính lửa là cháy xong rồi lụi luôn, hay là tính đất á, là bám chặt vào một cái gì đó quá lâu, không có thể nào đi tiếp được nữa. Yeah, in a way, I think I see this quality a lot in Vietnam, that you have this ability to regenerate. Like a wind comes and knocks down the bamboo, comes up again. Và tôi thấy được cái tính cách này ở người Việt Nam của chúng ta, bởi vì người Việt Nam của chúng ta cứ rất là bền bỉ, cứ tiếp tục như vậy. Ví dụ như là gió thổi qua đổ cái bụi tre, lập tức măng mọc lên. So this ability, this life forces that can keep regenerating and going on into the future, that's a wonderful quality of phlegmatic. Và cái phẩm chất bền bỉ, cái phẩm chất mà có thể tiếp tục vào trong tương lai á, bền bỉ trong tương lai, đó chính là cái phẩm chất tuyệt vời của tính nước. I'm sorry I started with my own temperament, but I thought tôi xin lỗi là tôi bắt đầu bằng cách là khen tính của tôi và chê những tính của người khác. But it was just, for me, it was such a picture of how other people help us to learn our temperament, because it's very hard for us to recognize it, because we often want to be different to how we are. Nhưng mà cái câu chuyện mà tôi kể ra, cái ý nghĩa của nó rằng là chúng ta phải biết ơn và về cái việc là người khác á, nhiều khi là cái lăng kính để chỉ cho mình biết là mình là tính cách nào, bởi vì mình rất là hay muốn trở thành một cái gì đó khác mình. It's so common that we're not satisfied. Rất là phổ biến là khi mà mình không có hài lòng về bản thân mình. With what life has given us, and we think, oh, it would be better. Oh, I wish I'd been, I was more like my sister, who's so, she's so skinny. Nếu như mà cuộc đời của mình cho mình cái gì mình không có hài lòng, mà mình nói rằng là giá như mà mình được cái khác thì tốt biết mấy,
giá như mình được như người chị thon gọn của mình. I wish I was so much like my friend. You know, they're kind of so organized. I wish I was like that. Hay là ước gì là tôi giống như người bạn đồng nghiệp của tôi, cái người mà lúc nào cũng ngăn nắp và chỉnh chu. But the great thing is, once we recognize who we are, then we can go, but I can change. I can transform things. I can be whatever I need to be, but from the basis of who I am. Nhưng mà khi mình nhìn nhận được bản thân mình là ai á, thì lập tức là mình có một cái suy nghĩ rằng á, là nhưng mà mình có thể thay đổi mà, mình có thể chuyển hóa mà, mình có thể là bất cứ ai khi mình cần, đến từ cái gốc rễ là cái tính khí mà trời ban cho mình. So first of all, we look and we have this recognition, and then once we have the recognition of our qualities and the qualities of others, then we can work towards harmonizing them. Mà đầu tiên á, chúng ta phải soi chiếu về chính bản thân của chúng ta, soi chiếu về 4 tính khí này, và chúng ta hiểu là từng cái tính khí nó có những cái đặc điểm như thế nào. Sau khi chúng ta hiểu một 4 tính khí xong rồi á, chúng ta sẽ đến cái phần kế tiếp là làm sao để tôi có thể dung hòa được tính khí của tôi. So when we refer to the temperaments, we're only referring to a dominant tendency, something that is a little bit more in proportion to the others, but it's not the only thing that you are. Khi mình nói về 4 tính khí á, thì mình đang nói về cái phần mà trội hơn của mình, chứ không phải là cái phần duy nhất mà mình có. So I'll just go through them one by one, and we'll just try and build up an understanding of what each temperament, the strengths, and also the aspects that can be overcome. Thì mình sẽ đi lần lượt từng cái tính ha, và chúng ta sẽ xem là điểm mạnh và điểm yếu của từng cái gì mà là cái gì cần phát huy và cái gì là cái cần được chuyển hóa. So let's start the way we did over there, where we looked at the melancholic. Đầu tiên chúng ta làm với tính đất And the trước. earth. Tính đất. And the physical body is the oldest part of us and the most perfect because it's had more time to be developed. Cơ thể vật lý của mình á là cái cơ thể mà là cái phần mà già cỗi nhất và cái phần mà hoàn hảo nhất, bởi vì nó có nhiều thời gian phát triển nhất. So if we have a melancholic tendency, then there is a certain tendency to have a wish to be perfect. We want to be the best that we can be. Cho nên á, nếu mà chúng ta có cái xu hướng tính đất á, thì chúng ta thường hay là rất là muốn hoàn hảo và cầu toàn mọi thứ. Chúng ta muốn là chúng ta làm tốt nhất có thể. But then we can never be perfect. Nhưng mà tất nhiên So là this is hard. không bao giờ mà chúng ta có thể làm hoàn hảo tất cả mọi thứ. Cho nên là nó gây ra một cái sự khó khăn cho chúng ta. A melancholic has this depth within them. If we have a picture of the world of the minerals, the crystals, and the deep rocks, and the layers of the earth, this gives us a picture of the quality of a melancholic who lives deeply in their physical body. Cái tính đất á, nó có một cái sự sâu sắc của nó. Và nếu chúng ta hình dung về cái nguyên tố ở trong đất á, ví dụ như là những cái tinh thể, những cái viên đá quý mà nằm rất là sâu ở dưới lòng đất, nằm rất là sâu những cái tầng đất đá của trái đất này á, chúng ta biết rằng là tính đất rất là muốn đi vào trong cái cơ thể vật lý của mình. They're the least superficial of the temperaments. Đó là cái tính mà ít có cái sự không có thực tế, không giống như là phù phiếm nhất á. They're also the temperament that is the most thoughtful and reflective. They think about what has happened a lot. Cái tính đó là cái tính mà thực tế nhất và ít phù phiếm nhất, và họ rất là hay thích nghĩ về quá khứ,
nghĩ về những cái việc mà đã trải qua, và giá như tôi có thể làm cái này, giá như tôi có thể làm cái kia. And they can beat themselves up about what they did wrong. Và họ thậm chí có thể là tự trừng phạt mình với những cái gì mà họ đã làm sai. What did I do wrong? I blame myself. I shouldn't have done that. I hurt that person. Tôi đã làm cái gì thế này đi, tôi đã làm cái gì sai rồi, tôi làm tổn thương người đó rồi, tôi thật là tệ. But also, if they can transform their temperament instead of focusing inward on their own suffering and their own inadequacies, and they look outside at other people, then this temperament becomes such a gift. Nhưng mà nếu như họ có thể chuyển hóa, nếu như họ có thể dời cái trọng tâm của họ đến những cái nỗi khổ niềm đau ở bên trong họ và cái sự bất toàn ở bên trong họ đó, và họ nhìn ra bên ngoài thế giới á, thì đó chính là một món quà cho thế giới này. With this temperament we go, I suffer, I have been through difficulties, and I see another, and they are going through the same suffering as I. I have such compassion for them. Và họ có thể nghĩ rằng là tôi rất là đau khổ, tôi đi qua nhiều cái thứ không có dễ dàng trong cuộc đời này, nhưng tôi nhìn thấy cái điều đó cũng tương tự như vậy với những người khác. Tôi thấy họ cũng đang đau khổ, và tôi có một cái sự cái lòng thương với người khác. When someone's suffering, the last thing that they want to hear from somebody is, oh, just get over it. It's not so bad. Khi một ai đó đang đau khổ á, thì cái điều mà họ ít có muốn nghe nhất, cái điều họ ghét nghe nhất á, là một cái người nào đó nói với họ rằng là ôi, cứ vượt qua đây có gì đâu. They want someone to love and share in what they're experiencing. Họ muốn một cái người mà có thể thương lấy họ, có thể lắng nghe và có thể cùng trải nghiệm, cùng có thể chia sẻ với họ cái gì mà họ đang trải qua. But also, they also need guidance in how to find their way back to the light, because the melancholic always struggles with dark and light. Nhưng mà họ cũng cần cái sự chỉ dẫn để mà dẫn họ đến với ánh sáng, hướng đến những điều tích cực hơn, bởi vì tính đất á, lúc nào cũng gặp khó khăn giữa bóng tối và ánh sáng. They go into the darkness, but then in the darkness we find hope and strength and light. Họ đi vào trong bóng tối, nhưng mà chính trong bóng tối á, họ tìm thấy được hy vọng, tìm thấy được ánh sáng. And when we help another who's in the same situation, then they can see, that person has suffered, but look, they've found their way to the light again. I can do that too. Và khi mình làm như vậy, mình chia sẻ với một người khác á, thì họ cũng cảm nhận được rằng là cái người đó cũng khổ đau giống như mình, nhưng mà họ đã tìm được cái ánh sáng, tìm được cái hy vọng để mà họ có thể tích cực và sống một lần nữa, thì mình cũng có thể làm được như vậy. So we could say that the noblest qualities of the melancholic are depth in thinking, depth in feeling. Và chúng ta có thể nói rằng là cái món quà lớn nhất của tính đất chính là cái sự sâu sắc trong suy nghĩ và sâu sắc trong cảm nhận. Compassion and understanding of others. Cái lòng trắc ẩn và sự thấu hiểu dành cho những người khác. And wisdom born of suffering. Và cái trí tuệ về khổ đau. But first of all, what they have to battle with is feeling burdened by life. Life is too hard. Nhưng mà trước tiên là họ phải chiến thắng được cái cảm giác là cuộc đời đang vùi dập tôi, cuộc đời này quá khó. They can't see a positive outcome. Họ không thấy được cái ngữ cảnh, cái kết quả mà tốt đẹp. And they feel no one else is suffering like me. Và họ cảm nhận được, họ thấy rằng là chả có ai đau khổ bằng tôi. So through transforming that, then they can become a very noble and wonderful person. Khi mà họ mà chuyển hóa được cái đó và họ nhìn ra người khác thì khi đó họ trở nên thánh thiện hơn. And all of us, everybody has
an aspect of themselves that is melancholic. Mà tất cả chúng ta, tất cả mọi người ngồi ở đây đều có một cái phần tính đất ở bên trong mình. Like a happy, sanguine person, something can happen in their life which just sweeps away their optimism and their confidence, and then it's so hard for them to deal with the suffering that they experience because it's unusual for them. Ví dụ như một người tính khí, một người lúc nào cũng lạc quan, vui vẻ, nhưng mà có một cái gì đó nó diễn ra trong cuộc đời của họ và nó đánh đổ tất cả mọi thứ như vậy, và họ cảm thấy rất là khổ, họ cảm thấy rất là đau đớn, bởi vì họ không có quen với cái việc trải nghiệm một cái sự đau đớn và khổ đau như vậy. So all of this understanding is really for everybody. It doesn't matter which temperament you are. We all have an aspect, or we all go through things in our biography that lead us into a place where we have a sense of despair or deep suffering and pain. Nhưng mà cái kiến thức này, bởi vì điều đó, kiến thức này dành cho tất cả mọi người, bởi vì trong cuộc đời của mình, trong cái dòng chảy cuộc đời của mình, có rất là nhiều chuyện xảy ra có thể khiến cho mình cảm thấy bị đau đớn, bị gục ngã và cảm thấy là cuộc đời này rất là khổ đau. So finding a reflection in the other is the secret for the melancholic to transform themselves. They look to the other and they understand and have compassion, and this is the medicine for the melancholic. Cái liều thuốc dành cho tính đất á, là cái việc họ biết cách nhìn ra người khác và họ phản tư với cái lăng kính của người khác, và khi như vậy á, thì họ bắt đầu học cái cách hiểu và thương người khác. And when I try and work out or ask, oh, is this child melancholic? Is this person melancholic? I often find that with the melancholic, there's a deep and strong hidden fire in them. So they're not just earth. There's also this fire, the fire of the physical body from old Saturn. Yeah, that's also in the melancholic. Khi mà tôi nhìn về một đứa trẻ và tôi nhìn về một người đồng nghiệp của tôi và tôi tự hỏi rằng là cái người này có phải là trội về tính đất hay không, thì tôi thường hay thấy được cái lửa ở bên trong họ. Tức là họ không chỉ hoàn toàn là đất, mà ngay chính sâu bên trong họ nó có một cái lửa. Cái lửa này nó đến từ cái lửa hơi ấm của cái thời sau thổ cổ, nằm ở trong cái cơ thể vật lý của mình. So you often find people who are very creative also can have a melancholic tendency because they work at something and they have this deep experience and they want to transform this fire within them. It's often many creative people are melancholic because of this creative fire that they have that needs to come into the light. Thì rất là nhiều người mà họ thuộc về nghệ sĩ hay là những người mà sáng tạo ra một cái gì đó, tạo ra một cái gì đó, là họ là tính đất, bởi vì họ thấy được cái ngọn lửa đang cháy ở bên trong họ và họ cố gắng chuyển hóa và đưa nó ra bên ngoài với ánh sáng. I already talked a little bit about the phlegmatic, but the thing with the phlegmatic is they don't have a strong drive to go into the future and achieve. In a way, they are very involved in what I call the process of life. They experience life as a coming and going, a dying and becoming, and they live in this breathing of life. Mà tôi đã nói một chút xíu về cái thông tin về tính nước hồi nãy rồi, nhưng mà khi mà nói về tính nước á, tính nước là một cái tính mà họ không có cảm thấy được cái động lực để mà hướng về một cái kết quả nào đó ở trong tương lai, mà họ rất là thích cái cảm giác là cảm nhận cái dòng trôi chảy của cuộc đời này, tức là cái hoạt động này nó đến cái hoạt động kia, cái sự thường nhật của cuộc đời á, và họ rất là yêu thích cái việc nhắm nhìn là cái hơi thở của cuộc đời này, việc đến rồi việc đi, việc sinh ra rồi việc chết đi.
and they like this feeling of harmony. They don't enjoy confrontation. They're like water that always tries to find its level. Và họ thích cái sự hòa hợp, và họ không có thích cái đối đầu trực diện với bất cứ một cái gì đó, bởi vì họ giống như nước vậy. Nước nó trôi chảy và nước lúc nào nó cũng bình cái mặt nước của nó. Khi mà nước mà lên tới đâu á, thì lập tức nó tràn vào hết cái ngõ ngách và nó làm bình ổn lại. But also like water, their steadiness and persistence works over time. So they don't have, I want to do that now. It's like more like, I can see I'm in this process. I'll see where it takes me, and I'll keep going. Và giống như nước á, là họ có cái sự kiên định và vững vàng ở trong từng bước của họ. Họ không có thấy một cái gì đó và họ trộn rộn đâu, họ nói rằng tôi muốn làm cái này, tôi muốn làm cái kia, mà họ cứ bền bỉ từ từ như vậy. I feel that this is like a long-term will. Và tôi cảm giác á, cái ý chí hay cái dạng này là một cái ý chí dài hạn. That achieves over a long time. Và cái ý chí dài hạn này có thể đạt được thành quả trong dài hạn. Like a mighty tree. Giống như một cái cây hùng mạnh vậy. That just grows and becomes strong, and underneath that tree so many other trees can grow. Like they've got this beautiful strength and long-term ability to keep the process of life continuing. Một cái cây mà phát triển cứ mọc từ từ xòe những cái tán lá của mình ra, cắm rễ sâu xuống đất và cứ chậm rãi như vậy. Và nhìn xung quanh cái bóng mát của cây đó, rất là nhiều cái sự sống được cưu mang bởi vì chính cái sự phát triển của cái cây đó. Và cái cây đó cứ bình yên và bình dị và cứ mọc, cứ phát triển như vậy. They don't like to be hurried. Họ không có thích cái sự vội vàng ở trong cuộc đời này. And one of the reasons why I didn't really want to be a phlegmatic was because of the other stereotypes about the phlegmatic as being someone who is a bit, how shall I say, not switched on and not interesting. Một trong những cái điều mà tôi không có thích khi mà nó là tính nước á, là bởi vì có những cái dán nhãn tính nước. Đầu tiên là tính nước á, hay bị nói là lơ tơ mơ, có nghĩa là không có chú ý, không có tập trung, và cái người này nó khá là nhạt nhẽo á, như nước vậy. Not as bright and colourful and how shall I say, exciting as someone else. không phải cái dạng người mà rất là sáng chói, rất là như là được nhiều người khác ưa thích á, và rất là thú vị, rất là hào hứng. Tính nước không phải như vậy. No, you can tend to be. I remember my mother always used to say, "Don't let people walk all over you, Liz." Và tôi thường hay bị nói, ngày xưa mẹ tôi hay nói với tôi rằng là đừng có để người khác mà lấn lướt con. Because when people ask me to do something, I'd say okay. Yeah. Bởi vì là cứ ai nhờ gì là tôi làm đó. And then of course you can get a bit, people can think, oh yeah, she'll always do it. We'll always trust her. We can ask Liz. Và những người khác là họ sẽ bắt đầu có một cái niềm tin rằng là cứ nhờ là sẽ làm thôi, nên là an tâm cái việc này là có Liz làm. But then over time you go, I don't have to be like that. I can also find my my fire. I can find my interest. I can find my passion, and also I can learn from everybody out there. That's a great thing about a phlegmatic. They love to learn from people. Other people, they kind of absorb them. They can absorb what other people do and change themselves. Nhưng mà trong cái khi mà tôi phát triển được á, thì tôi nói rằng là tôi không có nhất thiết là phải lên tâm mơ và để người khác lấn lướt tôi như vậy. Tôi vẫn có thể tìm cái ngọn lửa bên trong của tôi. Tôi vẫn có thể tìm thấy cái sự đam mê, cái sự niềm hứng thú của tôi với một cái gì đó. They like, what are those people doing? Oh, that's interesting. Oh, I wouldn't mind doing something like that.
And oh, I like what that person's doing. Look, they can play guitar. I'd like to play guitar. So it's quite interesting. You feel like this watery quality wants to drink and absorb lots and lots of things. Bởi vì nước á, nó có phẩm chất là dung hòa tất cả mọi thứ, cho nên cái người tính nước là rất là hay học hỏi từ người khác, rất là hay bắt chước và để ý từ người khác. Ví như tôi á, tôi rất là cái người này đang làm cái gì tôi rất là muốn học thế này, hay là cái thầy này trên guitar tôi cũng muốn học guitar giống như cái thầy này. Tính nước có một cái khả năng đó. So soon Greg's going to be coming, I think in a week. Yeah. In a week. He's the opposite of me. I'm like this and he's like this. Thầy Greg á, là một tuần sau là thầy Greg đến về module 5, mà thầy là cái hình ảnh khác biệt hoàn toàn với tôi. Tôi là đất nước, còn thầy là khí lửa. And which is good because we're a balance for each other. Tại vì là hai giảng viên mà hai có tính khí mà khác ngược nhau á, là rất là cân bằng cho khóa học. So when Greg talks about doing a module, it's like, it's going to be amazing, Liz. It's going to be so good, and we're going to do this and this and this and this and this. And because he has this sanguine optimism, and it's going to be great, and we're going to do this. And I go, well, hang on, you know, like there's going to be like, in order to do that, we have to think of this and this and this and this, and so yeah. But like this is, I wanted to be a sanguine. I thought sanguine would be great. Nhưng mà thí dụ như mà thầy đến, thầy bàn bạc với tôi về cái việc tổ chức khóa học đi, thì thầy rất là lạc quan, rất là tích cực, rất là hướng về tương lai, đặc điểm điển hình của tính khí. Cho nên là thầy nói rằng ô cái này sẽ rất là hay nè, mình sẽ làm cái này cái kia cái nọ cái sọ cái kia, rất là nhiều thứ rất là thú vị, mà mình sẽ làm tất cả mọi thứ này Lý ơi. Nhưng mà cô Lý sẽ từ đợi đã, để mà làm được cái đống này á thì mình phải làm cái này nè, cái sự sắp xếp, cái sự chuẩn bị, cái sự suy nghĩ kỹ lưỡng đằng sau những cái việc mà ông muốn làm. And of course, sanguines are, you know, everyone loves a sanguine. They make them feel good because, you know, they're imaginative and they're optimistic and they're thinking of the future, and they have this brightness and, you know, this dominant astral body, sensation. They're great to be around. Mà đó là lý do tại sao mà ngày xưa tôi rất là thích tôi là tính khí á. Tại vì là tính khí nó rất là được lòng người khác á. Tại vì họ lúc nào cũng lạc quan, tích cực, nhìn về tương lai, lúc nào cũng thân thiện với tất cả mọi người, và họ có một cái sự tỏa sáng ở trong họ, bởi vì họ là có cái yếu tố của cái astro rất là lớn, cái niềm cảm xúc của họ đó, cái niềm cảm xúc của họ rất là lớn, và họ là thường là những người mà rất là tưởng tượng và rất là sáng tạo. And of course, we think they're going to keep being like that. They're going to keep being so positive, but then they change. They have a great idea about doing this thing, and then they've changed, and they've got another idea about that, and you're kind of going, what? I thought we were going there. Oh, no, we're going here. So this is another quality of a sanguine that you've got to watch out for. Nhưng mà là nên ai cũng thích tính khí á, tại vì họ đem rất là nhiều ý tưởng và họ vực mình dậy với cái sự lạc quan của họ. Nhưng mà khi mà họ đã vực mình dậy và mình tin rằng là mình sẽ đi con đường này thì họ đã đổi đường rồi. Họ nói là ủa khoan đã, hình như là mình nói mình đi cái này mà không cái này hay hơn, họ sẽ lái qua cái chỗ khác rất là nhanh, và họ rất là hay thay đổi. So they can change like the wind. Họ đổi sần sật như là gió thổi vậy. But we love them. Nhưng mà chúng ta đều thích tính khí. They're positive, they're enthusiastic, and they love people, and they're very good with people, very mobile with people, lots of friends, and they connect people, they're great networkers. Nhưng mà ai cũng rất là nhiều người tính khí, bởi vì họ là những người rất là sáng tạo, rất là lạc quan, những người mà rất là thân thiện, và họ xung quanh họ rất là nhiều bè bạn, bởi vì họ rất là tốt khi mà họ làm việc với con người và họ kết nối người này người kia với nhau. They're willing to try new things, which is great. Và họ không ngại thử một cái mới. But there's also another side. So remember I talked about the melancholic as being the least superficial. Nhưng mà nó có một cái mặt tối của tính khí,
Các bạn có nhớ là khi mà tôi nói rằng là tính đất á, là cái tính mà ít có phù phiếm nhất, ít có hoang tưởng nhất không? Là người thực tế nhất không? So a sanguine person is probably not going to be the person who's going to have the deepest compassion for somebody else. Tính khí á, là cái người mà có lẽ là sẽ không có cái sự lòng trắc ẩn sâu đậm nhất với người khác đâu. They'll be the person that says, "Oh, come on, get over it. Let's go and do this." Tính khí là khi mà mình buồn, mình đến với tính khí sẽ nói rằng là ôi có gì đâu mà buồn, giờ đi chơi đi, không, vượt qua đi, bỏ qua đi. And when we're dealing with children, this is every child in a way from 7 to 14 has got an element of the sanguine within them because that's their age. They are naturally sanguine. Nhưng mà khi mà mình làm việc với trẻ con á, từ năm 7 tuổi đến 14 tuổi á, thì trẻ con trong độ tuổi đó là thường là tính khí, tức là trẻ con lúc đó nó có một cái tính cách giống như tính khí vậy, cái trội về tính khí hơn. Even though there are many other temperaments that we'll be dealing with, and we look at that later. But one thing I've noticed with sanguine children, they are very affectionate and very loving, but they forget things all the time. Nhưng mà có nhiều cái tính khí ở trong trẻ con mà chúng ta sẽ tìm hiểu sau cái giờ đã chơi ha. Nhưng mà có một cái điều mà tôi để ý ở những cái đứa trẻ mà có tính khí, tính không khí là những đứa trẻ này là rất là say mê, rất là thương, rất là thích thú với một cái gì đó, nhưng mà rất là dễ quên, hay quên lắm. So a beautiful sanguine child, I remember this. She was a lovely girl, loving, very affectionate, and she would say, "Oh Liz, we grow this flower that you like in our garden. I'm going to bring you that flower." Và tôi nhớ là có một cái cô học trò của tôi là tính khí điển hình ha. Cô này rất là dễ thương, rất là thân thiện và hòa nhã với tất cả mọi người, và nói với tôi rằng là Liz, con có trồng một cái bông hoa rất là đẹp ở trong vườn của con và con sẽ đem cái đó cho cô. And I'd be going, "Oh, I'm going to get that flower." Nhưng mà cô thì cô nghĩ rằng mình sẽ nhận được bông hoa của học trò của mình nè. But it never would come. Nhưng mà quên bẵng luôn, không bao giờ bông hoa nó đến tôi. Because at the time, they were that's what they felt. But then they get home and they got involved in something else, and then of course the flower never came. Bởi vì là lúc cái tính khí mà khi mình nói chuyện là cái lúc mà họ nói về cái tình cảm, cái cảm xúc của họ trong lúc đó. Nhưng mà khi họ về là họ có tình cảm và cảm xúc cái việc khác rồi. Thì cái việc kia là quên mất tiêu rồi, không nhớ nữa. So you learn. Don't be disappointed if your sanguine friend doesn't remember. Nhưng mà các bạn phải học cái cách là thông cảm và cảm thông cho từng người tính khí. Khi mà các bạn có một người bạn là tính khí mà hay quên các bạn hãy hiểu rằng đó là bản chất của họ. Yeah, they have other qualities. Okay, now we don't have much time, so I can't leave out the choleric. Ooh. Nhưng mà họ có những cái mặt tươi sáng và đẹp đẽ và thân thiện và rất là tốt bụng và rất là hoàn hảo khác nha mọi người. Bây giờ mình đến cái tính cuối cùng là tính lửa nha. So I seem to meet a lot of cholerics in my life. Tôi cuộc đời của tôi bị gặp rất là nhiều người tính lửa. I think there are probably more cholerics in Australia than there are in Vietnam. I don't know. Tôi nghĩ là ở Úc thì lửa nhiều hơn Việt Nam. Không biết. But I also really remember when I first went to my school, and the teachers lovingly told me that yes, they think I was phlegmatic. That's good. And then I remember someone saying, "Watch out for Cara. She's pretty choleric." Tôi nhớ là cái giây phút mà tôi 21 tuổi khi tôi đến cái trường World Up đầu tiên mà tôi nói với các bạn đó là những người giáo viên, những người mà anh chị những người kỳ cựu nói với tôi là thầy Lý hình như là bạn là có cái tính nước rất là trội. Thì ngay lập tức là tôi được nghe một cái lời cảnh báo từ một người, đó là coi chừng cô Cara là tính lửa đó. And I thought, oh no, she's so nice. I get on so well with her. She's so friendly and always smiling. She's not choleric. Mà tôi nói rằng là ôi không phải đâu, Cara rất là thân thiện, dễ thương, hiền lành, đáng mến, lúc nào cũng cười với mọi người hết, đâu phải tính lửa đâu. And then I remember I came into the staff room, and there was Cara, and I said, "Hi Cara, how are you going?" Lúc đó là tôi đến cái phòng họp của trường và tôi bước vào phòng họp, tôi thấy cô Cara ngồi đó và tôi rất là thân thiện, tôi nói ô Cara cô khỏe không, tôi mới đến nè. And she was busy unpacking all of this stuff that she'd brought to school, and she had a big cheese
Lúc đó là cô Kara là đang bận dỡ những cái đồ đạc mà mua về cho trường á, dỡ ra và có một cái phô mai rất là to. She just threw it at me. Cheese, what is the cheese? A cheese, a big heavy cheese, fromage. Rồi cô ném cái phô mai đó vô mặt tôi luôn. I caught it fortunately. Rồi tôi bắt được, tôi bắt được. But I went, oh, that's what they were talking about. Okay, right. Thì ra là đây là cái mà cái thầy đó kêu tôi né nha. Yeah. So, like, but that's also I don't want to make it as a stereotype, but there's that. This is the youngest of the human faculties, the ego. We're just learning to deal with it. You know, our physical body, etheric body, astral body, we've had for longer. The ego is newer, and so it's in a process of becoming. Tôi thì tôi không muốn dán nhãn cho ai hết á, nhưng mà bốn cái cơ thể á, thì cái ego á, cái tôi á là cái mới mẻ và non trẻ nhất, cái mà con người chỉ mới có nhận được thôi, mới cách đây không lâu thôi, và con người đang rất là làm việc với nó để mà nó trưởng thành lên. Những cái khác thì mình nhận được lâu rồi ha, cho nên á là cái người mà tính lửa đó là những người mà họ đang phải vật lộn để trưởng thành hơn. So in a choleric we can really go two ways. So the choleric can be egocentric, like my way or the highway. This is how it has to be, my way. Mà những người tính lửa đó thì có hai cái xu hướng. Xu hướng đầu tiên đó là họ sẽ nên rất là độc đoán, có nghĩa là gia trưởng á, đó là tôi, cách của tôi, một là theo tôi, hai là không có ai được sống hết. Or they can use their focus and their consciousness, because this is what the ego really has more than any of the other, is this consciousness, and they can find solutions, and they can have a very positive will to move people with them and create really new achievements, new endeavors, new initiatives. Hoặc là họ có thể là họ dùng cái lực mà cái sự tập trung và cái nhận thức rất là rõ ràng á của họ, đó là cái món quà của ego đến với mình, đúng không? Cái tôi đến với mình là cái sự tập trung vào một cái gì đó và một cái nhận thức á, thì họ dùng cái đó để họ tìm một cái giải pháp mới, một cái phương án cho một cái bài toán khó mà tất cả mọi người đều bó tay hết. Và khi họ đã tìm được xong rồi á, với cái ý chí rất là tích cực của họ, sao họ sẽ uốn mong tất cả mọi người để mà phải lết đi, để mà có thể tiến đến cái mục tiêu mà họ nhìn thấy, cái tầm nhìn mà họ nhìn thấy, và tất cả mọi người đều đạt được cái đó bằng sự ý chí của họ, cái nỗ lực của họ. So they have the fire of old Saturn, but it's taking place on the earth in the present. So there's a grounded quality to get things done here and now. Cho nên là họ có cái lửa, cái sự ấm áp từ thời sau thổ cổ á, nhưng mà cái lửa đó là ở trên cái mặt đất này ngay bây giờ vì hiện tại, cho nên họ rất là thực tế, có thể là thực dụng, tức là họ muốn việc phải được hoàn thành và xong. They might look at the melancholic and go, oh come on, you know, like don't get stuck in your own problems. There's things that have to be worked out. Và họ sẽ nhìn cái người mà tính đất á, và họ sẽ rất là chán nản, và họ nói rằng là trời ơi, sao cứ phải lo cái nỗi khổ niềm đau của riêng mình như vậy, biết bao nhiêu công chuyện làm mà sao không làm. The phlegmatic, oh come on, you're taking forever. We have to make a decision now. Mà họ nhìn vào người tính lửa, tính nước, và họ nói là sao mà cái gì mà chậm rè chậm lục với vậy trời, việc mà đăng đê mà cứ phải ngồi đó hoài. You keep changing your mind all the time, you sanguine. I can't rely on you because you're always switching ideas and allegiances. Và họ sẽ nhìn vào người tính khí, và họ nói rằng là làm cái gì mà thay đổi sanh sập, thật là một cái người mà không đáng tin. So a really good choleric can have this consciousness, which is more than just their own self-consciousness. They can have a consciousness for a group, Tức là in a really good way. Cái người mà tính lửa đó thì ngoài cái việc tự nhận thức về bản thân á, tức là họ biết bản thân họ là ai á, thì ngoài ra họ có thể biết được cái người khác như thế nào, họ có thể nhìn nhận được một cái tập thể rất là tốt. So of course, the negative stereotype is that they're dominating, opinionated, impatient,
and short-tempered. Và tất nhiên là những cái dán nhãn cái tính lửa đó. Dán nhãn tính lửa là thứ nhất là họ lấn át người khác rất là nhiều, cực kỳ thiếu kiên nhẫn và cực kỳ dễ bốc hỏa. But the wonderful qualities are that they have leadership, initiative, direction, and want to make change in a positive way. Nhưng mà tất nhiên là cái mà điều tốt về họ đó là họ có một cái tinh thần lãnh đạo và dẫn dắt người khác. Họ sẽ tạo ra một cái xu thế mới, một cái phong trào mới. Họ có thể lái và dẫn dắt người khác đến một cái mục tiêu mà tất cả mọi người đặt ra và xứng đáng như vậy. Và họ có thể làm việc một cách rất là hăng hái cho cái sự thay đổi mà cần thiết phải có. So we should stop. It's tea time. Sẽ đi và ăn bánh. Nhưng đừng ăn bánh nhiều quá để em ăn. If anyone wants to take a photograph of the board, that's fine, because I'm going to take a lot of it for the next. Mọi người ơi, mọi người Rub it up. lát cô sẽ bôi á, cô bôi để cô tới cái phần kia á. Break time maybe 30 minutes. Yes, we'll take 30 minutes, yeah. Dạ cả nhà ơi, mình sẽ có khoảng 30 phút nghỉ giải lao. Mọi người cứ thay phiên nhau đi vệ sinh nha, tại vì tôi thấy ở đây nó có 2 nhà vệ sinh dành cho